điều tra về án lần nữa. Hôm nay em gặp một đồng chí công an ấy, đi làm nhiệm vụ ấy, xem cái tờ đơn nạp danh viết số về đồng chí Mạnh ấy. Nên là bây giờ công an đang vào cuộc điều tra, nên là nãy cũng hỏi em bảo có biết nét chữ này không, nên là thực ra em cũng chưa biết đâu, nên là anh xem có biết ở trong gần mình có biết chữ của ai không thì hộ công an điều tra với. Bây giờ thì cháu không còn là trưởng công an nữa, cháu không quyết định được. Mà công nhận một mình việc gì không đến mình, vất vả thật. Mà bây giờ có trai mình cũng giận mình, nghe tin cũng bảo đi tìm nhà trọ, thôi cứ mặc kệ nó. Mình phải khô cái này lên, khi nào khô nhóm bếp thì đi làm bếp nhóm bếp kia. Mà chắc mình phải nhóm bếp này lên thì mới khô được. Tôi lửa đã. Mà mình ở không kịp là bề bộn quá. Mà không, bây giờ cứ để đã tính đi chợ sao. Thôi mình lấy ra lấy mấy cái đùi của mày. Mà hôm qua mình lên trung tâm nghe người ta bàn tán xì xào, nói là thằng Mạnh đã bị thuận xuống cấp dưới làm việc rồi. Bây giờ chuẩn bị đưa cho người khác lên làm, chắc cũng thằng ấy chắc cũng dễ tính hơn. Qua thì mình cũng điều tra chỗ cô gái Sapa, nhưng mà không phải cô gái đấy. Còn hôm nay mình sẽ xuống đến chỗ Bắc Hương làm sao.
điều tra chỗ Bắc Cường thành như nào. Thôi, ấm nước sôi rồi. Cho nước xuống đây. Mà bây giờ chắc mình phải thay quần áo. Đi ra ngoài xem tin tức ở bên ngoài họ có nói gì không. Với lại nghe tin tức như hôm qua thì chắc mình phải lên cơ quan tự thú xin lỗi, xong mình tự quay về mình làm nghề tốt, mình không làm thế được. Nghĩ lại em cậu em mợ mình cũng rất là tốt, mà mẹ cũng rất là thương mình, cũng muốn cho mình ở với, nhưng mà con trai đón đi thì cũng phải đi theo con thôi. Giờ cũng phải đi theo con rồi trông cháu nữa. Giờ có mỗi một thằng con, sau này già cũng chỉ vất vả cho con thôi, nên là giờ còn có sức khỏe thì cũng phải đi hộ con thôi. Mà nhà bác Cường bác thì không biết bác ở nhà thì gọi thôi. Có ở nhà không bác Cường ơi? Chắc là không có ai ở nhà. Cửa khóa trái rồi. Thế bác đi đâu rồi? Chỗ này chắc tạm dừng điều tra sau. Điều tra chỗ khác trước á. Chào em nhé. Vâng, chào chị. Chị ơi, Dạ, tiện cũng gặp chị đây, em có thể muốn nói với chị một lát công việc, chị có rảnh không? có. Vâng vâng. Có việc Thế gì chị không? dắt xe vào lề đường để nói chuyện với các chị một chút thôi. Em hỏi chút thôi. Em đi làm à? Vâng, em đi làm chị ạ. Thế để xe đây cũng được. Vâng, nhưng mà để tí người khác ra để quay xe cho. Có việc gì không em ơi? Thế này chị ạ, em muốn chị giúp em một chút ạ. Có việc gì thì nói đi, nếu mà giúp được thì chị sẽ giúp. Còn Dạ vâng, em cũng đang đi điều tra về chỗ đồng chí Mạnh cùng cơ quan với em ấy. Hiện tại đồng chí Mạnh từ trước người ta viết cái đơn nạp danh kiện cáo đồng chí ấy, bây giờ hiện tại đồng chí ấy cũng bị đang chưa giải quyết được chỗ đấy, bây giờ bên cấp tỉnh người ta giao cho em để em đi điều tra ấy. thế à? Vâng. Thế cái vụ đơn đợt nọ cháu Mạnh kể với chị đấy á, cái đơn nạp danh đấy á, là Vâng. bây giờ cháu Mạnh đã bị đình chỉ rồi à em? Hiện tại thì bây giờ đồng chí ấy cũng bị tạm thời thôi chức vụ đấy thôi. Bây giờ hiện tại giao cho em làm thì em đang điều tra cái chỗ người ta ai là viết đơn để tố cáo đồng chí Mạnh ấy. Vâng. Vâng, nhưng mà đây em cũng cầm cái tờ đơn này, em muốn nhờ chị xem hộ em, giúp em một tí thôi. Em có biết cái mẫu chữ này là ai viết đấy, thì có thể chị quen không thì chị nhận dạng giúp em với. Bây giờ vâng, nói chung là bị oan này cũng ảnh hưởng đến công việc của bọn em đấy chị, nên em cũng muốn nhờ chị giúp một lát để chỗ đấy. Mà sao ông Quan An lại đứng đấy nói chuyện với vợ mình, chuyện gì nhỉ? Mà chắc chắn phải có chuyện gì. Ông Công An với vợ mình đi đứng nói chuyện như thế. Thôi, phải dắt xe ra ngoài này để mình tìm mò xem mới được.
đơn đặt danh người ta báo cáo đồng chí Mạnh. Bây giờ từ đó là bên tỉnh xuống cho em để bây giờ em với quan tỉnh bây giờ đang điều tra chị ạ. Thành ra họ điều tra về giá gần đấy. Mà thực ra cái nét chữ này chị cũng nhìn cũng hơi quen quen, nhưng mà giờ chị cũng không khẳng định là của ai nữa. Nhưng mà chữ này cũng hơi ngoáy một tí đấy. Chứ để người ta viết ngoáy, người ta cố tình viết như thế đấy. Họ cũng sợ mình nhận biết đấy, nhưng mà chắc là điều tra dần dần thì chắc cũng biết thôi em ạ. Vâng, nếu mà chị nhận ra được, nếu mà chị nhớ ký xem, nếu mà chị biết cái chữ này là của ai, chị có thể phối hợp với em được không, giúp em được không? Khi nào mà chị nhớ Chị rõ báo cáo cho em thì ấy. chị cũng sẽ gọi điện cho em. Vâng, Thôi bây giờ chắc là em cất đi. vâng, em cũng rất cảm ơn chị. Mà bảo nhận dạng một tí thì chắc vợ mình cũng không biết chữ này đâu, cái này biết rồi. Chữ này biết rất là giỏi. Mà không biết này họ có thể điều tra ra không nhỉ? Với lại cái tờ giấy mình viết cũng chữ rất ngoáy. Thôi thì đợt này nếu mà trường hợp ở bên cơ quan điều tra ra thì phát hiện ra, nếu họ khẳng định là mình thì mình sẽ lên tự thú thôi. Vì trong cuộc sống mình với vợ con cũng đã nhiều cái sai quá, bây giờ không biết làm thế nào được. Thôi, chắc phải lên tự thú. Dạ, cái số chị với anh Cường quen biết với nhau ấy, vợ chồng với nhau ấy, hay là có khi nào là anh Cường mới tiêu cực, anh Cường là viết đơn tố cáo thì anh Mạnh không nhỉ? Mà chị xem lại cái chữ này của em cái thì có thể nhận dạng hộ em lại cái thế nào? Xem thì xem, thực ra chị cũng hơi quen quen, nhưng mà cũng không khẳng định là ông Cường viết. Mà không ấy thì chị em bảo chị lấy cái điện thoại ra, chị chụp cái chữ này ra cho em ấy. Thế chị chụp nhắc về chị cho đo xem thế nào nhé. Vâng. Để chị chụp ra. Có gì giúp em. Bên kia còn có. Đây bên này. Họ nói chuyện thế, họ có sắp đi, họ cứ đi thêm. Rồi, quên chữ. Lúc nãy em cũng đến số nhà ông Cường để điều tra đấy. Nhưng mà ông ấy có cửa trái không có ở nhà chứ. Em đi cũng thấy gặp. giờ ông ấy cứ ở một mình nên là đi đâu không ai biết đâu. Nên là chị thì bây giờ chị đi theo con ở rồi, không biết rồi. Vâng. Mà câu chuyện như thế thôi, có gì chị giúp em nhé. Nếu mà chị phát hiện gì thì chị điện cho em nhé. Được rồi. Vâng. Thế chị đi. Em đi làm nhá. Vâng. Chị cẩn thận nhé. Chỗ chị Mây thì gặp chị cũng chưa nghĩ ra là ai, mà thấy chị nói bảo cái chữ quen quen này chắc tại vì người ta biết ngoáy quá nên cũng không nhận ra. Thôi mình sẽ điều tra sau. Chắc chắn chuyện này sẽ phải điều tra ra thôi. Em đi đâu về vậy? Vâng, em đi lên với cháu về thôi. Thế ạ. Vâng, thế anh đi đâu đấy? Anh đi ra ngoài trên trung tâm có chút việc. Vâng. Anh này, anh xuống xe để em hỏi một chút việc. Mà có chuyện gì vậy em? Vâng, thế anh xem ở trong điện thoại này có cái tờ đơn đấy, anh biết cái chữ này thì anh có nhận biết chữ của ai viết không? Hôm nay em gặp một đồng chí công an đấy, đi làm nhiệm vụ ấy, xem cái tờ đơn nạp danh viết xấu về đồng chí Mạnh ấy. Nên là bây giờ công an đang vào cuộc điều tra, nên là nãy cũng hỏi em bảo có biết nét chữ này không, nên là thực ra em cũng chưa biết đâu, nên là anh xem có biết ở trong gần mình có biết chữ của ai không thì hộ công an điều tra với. Tội nghiệp cho cháu Mạnh quá.
cháu ấy cũng là một người tốt thôi. À thế ạ. Thế, hóa ra là có chuyện này nữa. Vâng. Vâng, nhưng mà đồng chí này thì anh cũng nhìn thấy quen quen nhưng mà anh không biết. À vâng. Mà em này, em đưa điện thoại cho anh xem ký cho nào. Vâng. Nếu mà anh biết được ai thì cũng báo cho đồng chí công an đấy đang phụ trách ở xóm mình để cho họ điều tra ra, nghĩ cũng thấy tội cho cháu ấy. À Mà cháu thế à? Mạnh là người tốt đấy, anh cũng đã biết rồi. Không, cái này anh chỉ nhìn thấy quen quen là anh không nhận ra chữ của anh rồi em ạ. Vâng. Anh cũng nghe nói là bây giờ công an tỉnh lên làm việc rồi anh ạ. Hiện giờ cháu Mạnh ấy đang tạm dừng giữ chức vụ công an xã hiện giờ ấy. Nhưng vụ này thì chắc cũng điều tra ra thôi em nghĩ ấy. Ai viết cái tờ đơn này công an tỉnh lên làm việc thì chắc chắn họ cũng sẽ điều tra ra thôi. Em lúc nãy em gặp cả công an tỉnh à? À không, đồng chí trưởng công an xã nói là công an cũng lên phối hợp là đang làm việc rồi anh ạ. À thế à? Rồi em ạ, nếu thế thì anh biết ai thì anh sẽ báo cho cơ quan điều tra biết. Vâng. Thì thực ra em cũng không phải là đi điều tra cái gì đâu, nhưng mà gặp anh ở đây thì em cũng tiện nói thế thôi. Cũng thấy thương cháu Mạnh, cháu ấy cũng vất vả với em nhiều, với lại cháu ấy là người tốt, nghĩ cũng thấy thiệt thòi cho cháu thì em mới hỏi anh vậy thôi. À thế ạ, vâng. Thế cuộc sống em bây giờ thế nào rồi? Vâng, em vẫn ổn thôi anh ạ. Thế giờ anh thế nào rồi? Mà anh thì vẫn thế nhưng em ạ, cuộc sống người đàn ông một mình vất vả lắm. Anh biết mình là người có lỗi, cho nên lúc cô mong em tha thứ em không tha thứ được. Bây giờ cuộc sống anh nói chung cũng khác trước rất nhiều, ở chỗ là anh khá vất vả. Vâng, thôi mọi chuyện cũng đã qua hết rồi, chuyện cũ cũng không nên nhắc lại làm gì đâu anh ạ. Anh vẫn biết thế, anh biết cuộc sống của hai vợ chồng mình cũng đã chia tay nhau rồi. Thế bây giờ anh mong sao lúc nào hai người cũng có cuộc sống tốt, sức khỏe tốt là đủ rồi em ạ. Anh hãy cố gắng sống tốt nhé. Giờ em cũng ở với con rồi nên là cuộc sống của em không có gì phải lo đâu. Con mình đấy, đôi lúc về nhà với anh nóng nảy, anh cũng to tiếng, mà con cũng giận dữ với anh, con cũng đã bỏ nhà ra đi. Thế bây giờ anh vẫn không biết rằng là con đi theo em ở với em, thế cuộc sống ra ngoài đấy có thể ổn không em? Con giờ cũng lớn rồi, trưởng thành rồi nên cũng phải lo cho con đâu. Anh ạ, tình cờ gặp anh thì em cũng chỉ hỏi câu chuyện này thôi. Thế em có việc rồi, em phải đi trước. Nghĩ rất mong không phải là ông Cường viết cái tờ đơn này. Nếu mà ông có biết ấy thì ảnh hưởng đến thanh danh của con trai mình đấy. Thôi, giờ dù sao ai viết thì người ấy cũng phải chịu tội thôi. Mình cũng không nghĩ nhiều nữa. Mà vợ mình đã nói thế rồi, mọi chuyện như thế thì chắc sẽ không ổn. Thôi, đằng nào họ cũng sẽ điều tra ra, như thế thì mình chắc mới lên tự thú rồi, là sẽ được giảm nhẹ tội. Với lại bây giờ con mình còn đang làm cán bộ nữa, mình lại làm nhiều cái chuyện xấu như thế thì chắc chắn sẽ không được. Thôi, bây giờ mình tự lên tự thú, nếu là mình có tội mình cũng chắc chắn sẽ được giảm nhẹ, mà mình còn phải giữ thể hiện cho con mình là người cán bộ. Thôi thì đi. Lúc nãy thì cũng đi mấy lời nhưng mà người ta cũng ở nhà cũng chưa điều tra ra được, chưa rõ là ai biết được. Thì gặp được chỗ
Chị bơi thôi, chị bơi cũng chỉ là nghi ngờ mà chưa nhận rằng trứng này là của ai cả. Cái này nếu mà bây giờ bảo lấy dấu vân tay thì không đúng, tại vì cũng nhiều người cầm vào đây cái tờ giấy là có thể lấy dấu vân tay được. Để tiếp tục điều tra. Thôi mà đến đây rồi, đến cơ quan làm việc của công an rồi, mình là người được viết giấy thì làm mình người có tội. Thôi mình quyết định vào tử thú rồi, và tử thú chắc có tội sẽ được giảm nhẹ tội. Mời vào. Chào em nhá. Vâng, anh ngồi xuống. Vâng. Mà anh Cường hôm nay lên cơ quan có việc gì em báo em. Mà anh lên đây có chút việc ạ. Muốn gặp cô có chút việc. Có việc gì rồi anh trình bày để em giải quyết. Mà chú này Mà anh Cường, anh có việc gì hoàng hoàng thế anh cứ bình tĩnh để nói ra xem nào để em còn biết giải quyết chứ. Ngập ngừng thế em biết thế nào mà giải quyết. chuyện thì thế này ạ. Hôm nay anh đến cơ quan điều tra đây thì anh có một việc muốn nói với cán bộ, với chú, là bản thân anh là người cũng đã từng vi phạm nhiều lần, với lại lần này anh cũng đang chót giải nghĩ quẩn thì anh đã nỡ viết tờ giấy tố giác đồng chí Mạnh ạ. Vậy là cái tờ viết đơn lập danh tố giác của Chí Mạnh đấy là anh à? Mà tờ giấy đấy là anh viết đấy, nhưng lúc đấy anh viết vì cuộc sống đưa đẩy, vợ con cũng đã chia tay nhau với vợ con thì anh ấy còn vai lỡ tay viết rồi. Bây giờ anh nên đến với cơ quan công an điều tra, anh xin từ chú ạ. Vâng. Thực ra là nói thật ra là em thì mấy ngày hôm nay thì em cũng đang đi điều tra rồi đấy, mà em cũng đến chỗ nhà anh mà anh không ở nhà. Nhưng mà cũng được hôm nay là anh lên đầu thú như vậy là cũng giảm nhẹ được tội phần nào cho anh đấy. Không đến lúc em điều tra ra trước thì lúc đấy anh chắc chắn là anh sẽ bị nặng hơn rồi. Và trong chuyện này thì em cũng phối hợp với bên công an tỉnh rồi, thì chắc chắn bọn em cũng vẫn, anh không lên đầu thú bọn em vẫn phải điều tra ra thôi. Nhưng mà rất tốt là anh suy nghĩ được và anh lên đầu thú như vậy là cái tội của anh là chắc chắn là sẽ được giảm nhẹ đi phần nào đấy. Vâng. Mà tại sao anh lại có hành vi như vậy, và anh có hận thù gì oán với đồng chí Mạnh mà anh mới phải viết đơn tố cáo đồng chí ấy như vậy, hạ thấp danh dự của đồng chí ấy như thế? Báo cáo cán bộ và chú là anh cũng nói thật, cũng lỡ biết được, mà lúc đấy anh biết gì anh bị
đôi lúc anh nhờ trong mày anh không giúp đỡ thì mình bị quẩn bực quá, tôi biết nốt mấy dòng chữ để tôi dắt nói thẳng là nói xấu lúc kia ấy. Bây giờ tôi có tôi thì anh nhận ra lỗi rồi, anh lên cơ quan là mình thứ nhất là tuyên bố xem được các đồng chí mình điều tra thấy xem xét là nhẹ cho Anh biết suy nghĩ như vậy là rất tốt. Pháp luật luôn khoan hồng những người biết suy nghĩ và nghĩ lại và lên tự thú như thế. cái tờ đơn tôi giác ấy thì bản thân anh không nên biết đâu, vì bản thân anh ấy là không có con làm ở góc độ là xã hội, nhưng mà cuộc sống của anh đôi lúc anh nghĩ quẩn quá, cho nên lúc đó anh không giữ được bình tĩnh và cũng không nghĩ được gì nữa. Muốn nhờ cháu Mạnh giúp mình thì cháu ấy không giúp được mình, không nghĩ quẩn, không nghĩ cháu ấy là người xấu, cho nên là cứ biết thôi. Thế bây giờ tôi biết là mình sai rồi. Biết sai sửa sai là một cái điều tốt, nhưng mà cái tờ đơn ấy cũng do là anh viết đấy cũng là một cái hành vi đấy là phạm tội. Bây giờ anh viết, nói chung là anh cũng phải bị chịu trách nhiệm nhớ pháp luật rồi, trước pháp luật đấy. Vâng, anh biết mình là sai rồi, thôi bởi lỗi lầm thì anh xin chịu trách nhiệm hoàn toàn trước pháp luật, nhưng mà anh biết lỗi mình, anh biết mình là sai nên anh nên đầu thú, tự thú với cán bộ. Thì anh rất mong bên cơ quan điều tra hãy giảm mức phạt cho anh với hình phạt thấp nhất ạ. Anh ạ, những hành vi của anh làm đấy, theo bên tỉnh phối hợp với em điều tra ấy, bên tỉnh cũng đã nói rồi, em điều tra ra ấy, thì cũng chỉ giao cho bên quan tỉnh để giải quyết thôi anh ạ. Còn những hành vi phạm tội ấy thì giảm nặng hay là nhẹ đấy thì cũng bên quan tỉnh để giải quyết thôi, cũng có biện pháp hết rồi. Theo mức độ tăng giảm nhẹ hay là cao đấy thì cũng do bên tỉnh này. Nhưng mà chắc chắn anh lên đầu thú như vậy chắc chắn là sẽ không có mức độ là cao đâu. Mà thực ra nói với ý chú là thì em làm thì anh chịu, nhưng hậu quả bây giờ đấy thì muốn khắc phục hậu quả thì em muốn được gặp cháu Mạnh, được sự đâu cháu Mạnh và được cháu Mạnh tha thứ cho thì tội của anh sẽ bị đâm nhẹ. Đúng rồi đấy, thì trước hết anh không nói thì em chắc chắn em sẽ gọi điện đồng chí Mạnh xuống để mà bác trực tiếp hoặc là đồng chí Mạnh để xin lỗi đồng chí Mạnh ấy. Cũng bị không bị nhưng đặt đó thực sự quá tình. Alo đồng chí Mạnh ạ. Đồng chí xuống cơ quan một lát nhé, xuống luôn bây giờ nhé. Tôi có việc cần nói chuyện với đồng chí. Việc gấp nhé. Không biết đồng chí Vàng gọi mình lên đây có việc gấp và việc gì như vậy? Chỗ cho mày đi đất này. Bác Cường. Bác lên đây không phải bác? Cháu này. Dạ. Bác xin lỗi cháu. Xin lỗi cháu vì chuyện gì ạ? Chú này. Anh xin phép chú có thể ra ngoài để cho anh gặp cháu Mạnh nói chuyện với chú có được không? Được, không sao ạ. Đây là trên cơ quan, anh muốn nói gì với đồng chí Mạnh cứ nói, không sao ạ. Cháu Mạnh này, Dạ. cái là đơn tôi giác đấy là do tay bác viết, tôi nghĩ bác nghĩ quẩn quá. Thế bây giờ bác nghĩ mình biết lần sai, bác sai rồi, bác lên thứ nhất từ thú cơ quan điều tra, thứ hai thì gặp cháu xin lỗi cháu, mong
quan điều tra ấy, hãy tha thứ giảm nhẹ tội cho bác. Tại sao bác lại viết cái lá đơn đấy? Để bác nói cho biết là lấy bác động cơ nào hay là mục đích như nào bác lại viết cái lá đơn đấy? Cháu ạ, chả có mục đích gì đâu, vì lúc ấy bác nghĩ quậy quá, vợ thì cũng đã ép bác ký đời giấy ly hôn, không được sự ý chí của con, mà lại nói dối là con cũng đã đồng ý để cho bố mẹ đi ly hôn. Thế lúc ấy bác đầu óc bù bác nghĩ quậy quá, cho nên bác viết đấy. Thế hôm nay bác ấy thứ nhất là để gặp cơ quan điều tra, thứ hai xin lỗi cháu, bác xin lỗi cháu, hãy thông cảm và tha thứ cho bác. Bác có biết là vì cái lá đơn của bác ảnh hưởng đến bản thân cháu, ảnh hưởng đến lực lượng công an xã rất nhiều, đặc biệt trực tiếp là cháu ấy. Bác biết như vậy là uy tín danh dự và nhân phẩm của cháu nó mất đi hết không? Hôm qua viết bác nhận ra điều đó ạ. Bác bây giờ mới cảm nhận là điều đó là biết là mình sai. Bác cũng lớn tuổi rồi chứ, bác làm gì thì cháu nghĩ là bác cũng có suy nghĩ và bác tính toán trước rồi, chứ không phải là bây giờ bác lên đây thì bác cũng có lỗi hay sai cả. Bây giờ cháu nghĩ là nó cũng buồn rồi bác ạ. Còn đấy, bác xin lỗi ấy, thì cháu nhận thôi, nhưng mà cái hậu quả của bác làm ấy, thì bác phải tự chịu. Bác cũng chấp nhận không? Cái gì bác gây ra ấy, thì bác phải tự chịu trách nhiệm. Rồi nếu cháu được cho bác xin lỗi thì bác cảm ơn cháu, còn hậu quả bác gây ra bác phải trách nhiệm. Để bác nghĩ mình sai, bác hôm nay bác mới lên tự thú ở cơ quan điều tra. Bác không lên đây để mà nói ra sự thật đấy, bác không lên đây để tự thú ấy, thì sớm muộn cháu cũng điều tra ra thôi. Và cháu muốn là sau cuộc nói chuyện này thì bác với cháu sẽ đi lên cơ quan tỉnh để làm rõ cái sự việc này với bên trên. Bác là người viết cái nội dung trong lá đơn đây là hoàn toàn là sai sự thật, bác có đồng ý không? Vâng, bác biết mình là sai rồi, cho nên cháu mới lên đây mong cơ quan điều tra, mong cháu để cho bác xin lỗi, cơ quan điều tra tha thứ cho bác. Bác cháu thì vụ này cháu không được phép để giải quyết, cũng nằm ngoài thẩm quyền. Cái này thì chỉ bên tỉnh cho người ta xử lý bác thế nào thì đấy là theo luật mà làm, nên bác thường nhé. Việc bác làm ấy, hôm nay bác biết rồi, mình sai rồi, bác lên đây thứ nhất xin lỗi cháu, thứ hai nữa việc với pháp luật thì bác sai bác chịu, cho nên bác mới lên đến đây, lên đến cơ quan này để tìm gặp cháu ạ. Bây giờ thì cháu không còn là trưởng công an nữa, cháu không quyết định được. Bây giờ cháu xin ý kiến của đồng chí Vàng xem là còn giữ bác tạm giam ở đây hay là đi lên tỉnh luôn. Nếu mà được thì mình đi lên tỉnh luôn. Còn cái bác lên đây thì tự thú ấy thì nó vẫn có một chút tình tiết là giảm nhẹ tội cho bác, và bên theo pháp luật ấy thì bác cũng sẽ được một chút gọi là sự khoan hồng. Thì hay để nói chuyện với biết chưa? Mà các đồng chí là tôi cũng nói chuyện với bác ấy được một lúc rồi, nói chuyện cũng rõ ràng, bác ấy cũng nhận tội là người viết lá đơn rồi. Tôi muốn xin ý kiến đồng chí là bây giờ được thì đồng chí với tôi bắt cửa để lên tỉnh luôn, bàn giao các cửa cho tỉnh và làm rõ cái lá đơn đặt danh ấy, cái nội dung là sai sự thật để liên quan đến tôi đồng chí ạ. Đúng rồi, trong chuyện này lúc nãy tôi cũng nghĩ mà tôi cũng nói với anh Cường rồi. Tại vì cái lúc trước kia thì với bên quan tỉnh thì tôi cũng đã nói chuyện trước rồi. Thì sau khi điều tra ra thì sẽ lên tỉnh do bên tỉnh giải quyết. Anh Cường ạ, cái lúc nãy em nói đấy thì anh cũng lên cũng như vậy, nhưng mà giờ trước mắt là đầu tiên là bây giờ là anh sẽ phải cùng đồng chí Bành em sẽ là đi lên bên quan tỉnh để anh phải giải trình với người ta để giải oan cho thanh minh cho người ta biết. Đấy là do anh biết đấy.
sau này đỡ ảnh hưởng về công việc của đồng chí Mạnh này. Bác làm sai thì bác tự chịu luôn. Đồng chí Mạnh ơi, Đi luôn anh ạ. Tôi xin ý kiến đồng chí là đi luôn. Đi luôn. bác Cường đi theo cháu luôn đấy. Vâng. Vâng, cháu